Anh! À, cá của tôi! Tiền của tôi ơi! Cái đồ đáng bị xử lý thiên đao kia. Bên ao cá vây đầy những người dân xem náo nhiệt. Một mùi hôi thối đến nghẹt thở xộc thẳng vào mũi. Tiền của tôi ơi! Tiền mồ hôi nước mắt của tôi đổ xuống sông xuống biển rồi. Không thể nào, chuyện này không thể nào. Cá giống của tôi sao có thể hẹo được chứ? Rõ ràng tôi đã cho ăn loại cám tốt như vậy mà. Tạo nghiệt mà. Cái ao cá nhỏ thế này mà đổ bao nhiêu là phân. Cá không bị sông cho hẹo thì cũng bị nóng mà hẹo thôi. Hừ. Là cái đồ sao chổi nhà cô hại tôi. Chính cô nói với tôi là dùng phân nuôi cá mà. Đền tiền cho tôi, không đền tôi sẽ lên công xã kiện các người phá hoại sản xuất. Chị dâu, cơm có thể ăn bừa, nhưng lời thì không thể nói bậy. Em bảo chị dùng phân nuôi cá khi nào? Cô còn dám chối à? Cô dám bảo lần trước không phải cô nói với mọi người dùng phân vịt nuôi cá sẽ lớn nhanh sao? Chị dâu, trong đầu chị chứa nước sông à? Em nói là phân vịt, chị đổ là phân người. Hai cái này là một chuyện sao? Hơn nữa em nói là vòng tuần hoàn sinh thái. Đó là để vịt thải ra trên mặt nước từng chút một. Đó gọi là khoa học. Chị thì hay rồi, sợ cá đói. Một hơi đổ xuống 10 mấy gánh phân tươi. Cá của chị là bị chị làm cho bội thực mà hẹo, bị sông cho hẹo đấy. Tôi đã bảo mà. Làm gì có ai đổ thẳng phân tươi xuống ao cá chứ? Thế này thì tham quá rồi. Đúng là cái tội thiếu hiểu biết mà. Vợ cậu hay nhà người ta nói cái đó gọi là khoa học. Nhà cô cả đây gọi là làm bừa. Tôi không nghe. Dù sao cô cũng phải đền tiền cho tôi. Nếu không phải cô xúi giục, sao chúng tôi lại đi nuôi cá? Chị dâu, lúc đầu em nuôi cá, chính chị dẫn cả làng đến mắng em phá gia chi tử. Nói em làm chuyện mê tín dị đoan. Giờ thấy em sắp kiếm được tiền thì chị đỏ mắt làm theo. Kết quả tự mình không có bản lĩnh nên làm cá hẹo, lại muốn đổ thừa cho em. Chà, lý lẽ trên đời này đều bị chị chiếm hết rồi nhỉ? Chị thấy Giang Miên tôi dễ bắt nạt, hay là cảm thấy Lục Đình không cầm nổi dụng cụ nữa rồi? Lục Đình nghe vợ nói vậy, phối hợp tiến lên 2 bước. À, số tôi sao mà khổ thế này? Ba con lối xóm phân xử giúp tôi với. Cái nhà thằng hai này phát tài rồi. Đến mẹ ruột cũng không nhận nữa rồi. Còn cố ý gài bẫy hại chúng tôi nữa chứ. Tôi không sống nổi nữa rồi. Anh hai, anh cũng đừng làm quá tuyệt tình như vậy. Tiền cá giống này cũng không bao nhiêu, cứ coi như anh hiếu kính mẹ. Đưa 100 đồng ra thì chuyện này coi như xong. Đòi tiền à? Lúc trước phân gia sản nhà họ Lục một xu cũng không chia cho chúng tôi. Giờ thấy ngày tháng của chúng tôi khấm khá lên, lại muốn đến đào mỏ sao? Bà, cái đồ đàn bà lười biếng này, nói bậy bạ gì đó. Quậy đủ chưa? Lục Kiến Quốc, Lâm Tú Nga, lại là hai cái đồ phá hoại các người. Cái ao nước phân này nếu 2 ngày nữa thấm xuống đất, làm ông nhiễm nước giếng trong thôn thì tính sao? Thôn trưởng nói đúng đấy. Thế này thì thất đức quá. Tự mình tham lam làm cá hẹo, còn muốn đổ vạ cho Giang Miên. Đúng là không biết xấu hổ. Mau lấp đi thôi. Thối bay màu rồi, xông đến mức lợn nhà tôi còn không thèm ăn cám. Lâm Tú Nga nhìn áo đầy xác cá hẹo, hai mắt trợn ngược, tức giận công tâm, ngất xỉu ngay tại chỗ. Phát hiện cá chấm cỏ trong ao cá của ký chủ, sắp đạt tiêu chuẩn xuất bán. Hệ thống tự động tìm kiếm khách hàng lớn chất lượng. Nâng cấp phần thưởng nhiệm vụ. Nhận được một manh mối về đơn thu mua đặc cấp của nhà hàng quốc doanh. À, Lâm Tú Nga được Lục Kiến Quốc và Vương Quế Hoa người khiêng trước người khiêng sau đưa về. Mau lên, ra chỗ đại đội kéo 2 xe vôi sống về rắc xuống, rồi lấp đất lên. Lục Kiến Quốc cái đồ khốn kiếp này, làm thì ít phá thì nhiều. Lục Đình à, cá của cậu tôi thấy cũng sắp xuất ao rồi. Mấy ngày này nhất định phải canh chừng cẩn thận, đừng để người ta làm hỏng chuyện. Thôn trưởng yên tâm, cháu sẽ canh chừng. Đám đông từ từ giải tán. Chồng ơi, lát nữa bắt mấy con cá bỏ vào xô nước. Phải còn sống nhé. Tối qua em nằm mơ thấy thần tài chỉ đường cho em. Được. Nghe em hết. Đây là cái thứ gì vậy? Tối nay lãnh đạo huyện chiêu đãi chuyên gia từ tỉnh xuống, mà ông đưa cho tôi loại cá này sao? Sư phụ Lưu, tôi cũng hết cách rồi. Dạo này cả các công xã gửi lên đều không đạt. Đây đã là loại tốt nhất trong cung tiêu xã rồi. Tôi không quan tâm, còn 3 tiếng nữa là khai tiệc rồi. Nếu ông làm hỏng việc thì tất cả chúng ta đều bị xử lý đấy. Ai là Lưu Nhất Thủ? Làm gì đấy? Nhà bếp là nơi làm việc, người không phận sự miễn vào, ra ngoài đi. Đồ tốt, đúng là đồ tốt mà. Chú em, tôi chính là Lưu Nhất Thủ.
Cá này là cậu mang tới à? Vừa mới bắt từ áo lên. Món chính hôm nay có rồi. Sư phụ Lưu, thế này không đúng quy định. Đồ do cá nhân mang đến không có giấy kiểm định, cũng không có phiếu của cung tiêu xã. Vạn nhất ăn vào có vấn đề gì? Tôi thấy ông mới có vấn đề đấy. Ông nhận của bọn buôn lậu kia bao nhiêu tiền hoa hồng rồi? Đừng tưởng tôi không biết. Ở bếp sau nhà hàng Hồng Kỳ này, lão tử chính là quy định. Chú em, mượn con cá này thử món trước nhé. Cá này dùng được không? Quá dùng được luôn ấy chứ. Chú em, cá này cậu có bao nhiêu tôi lấy bấy nhiêu. Giá cả tuyệt đối công bằng. Bên ngoài cung tiêu xã bán 7 hào 8 một cân. Chợ đen có thể bán đến 9 hào. Tôi trả cậu 1 đồng 2. Cấp huyện. Tim Lục Bình đập thình thịch một cái, nhưng ngoài mặt không hề lộ ra. Chú em, 1 đồng 2 này là giá kích trần rồi. Thế này, tôi xin cấp trên một chút. Tính cho cậu 1 đồng 3. Nhưng tôi có một yêu cầu. Sau này cậu có loại cá này, phải ưu tiên cung cấp cho nhà hàng Hồng Kỳ của chúng tôi. Chúng ta ký một hợp đồng dài hạn. Được, chốt đơn. Ê, bà nói xem, thằng hai nhà họ Lục sáng sớm tinh mơ đạp xe đi đâu thế? Còn đi đâu được nữa? Chắc chắn là đi bán cá rồi. Chẳng phải thấy cá của Lâm Tú Nga hẹo hết sạch rồi sao? Thằng hai nhà họ Lục chẳng lẽ không mau chóng vớt ra, mang lên huyện cầu may à? Tôi thấy cung tiêu xã thu mua cá kén chọn lắm. Cá nó nuôi kiểu hoang dã thế người ta thèm thu mua chắc. Biết đâu lại phải chở nguyên 11 về ấy chứ. Thằng hai nhà họ Lục này phát tài rồi. Tôi thấy là cố làm ra vẻ giàu sang thôi. Chẳng qua là bán được mấy con cá đã tiêu xài hết sạch tiền. Đúng là không biết tính toán làm ăn gì cả. Thì là cưới phải con vợ lười biếng như Giang Miên đấy. Kiếm bao nhiêu tiền cũng không đủ phá. Hừ, bày đặt sang chảnh cái gì? Có tiền mua kẹo ăn, không có tiền hiểu kính mẹ ra. Không sợ thối mồm mà. Cái đồ không có lương tâm nhà anh. Anh chị của anh gặp nạn. Trong nhà sắp hết gạo thối cơm rồi. Mà anh còn ở đây mua một đống đồ thế này. Để hết mấy thứ này lại cho tao. Giấy tờ phân ra ghi rõ ràng rồi. Nhà ai nấy ở, việc ai nấy làm. Tiền của con là con tự dựa vào bản lĩnh mà kiếm được. Càng là do vợ con mang lại. Muốn ăn thịt thì bà tự đi mà mua. Ái cha, cái đồ nghịch tử này. Trời đánh thánh đâm mà. Dưới ánh đèn dầu hỏa mờ ảo, Lục Bình nén giọng, khuôn mặt đỏ bừng vì xúc động. Miên Miên, em đúng là thần thánh phương nào rồi. Anh tìm đến địa chỉ em nói. Đầu bếp Lưu của nhà hàng Hồng Kỳ chốt luôn tại chỗ. Đầu bếp Lưu nói, thịt cá của chúng ta thuộc hàng cực phẩm. Sau này nếu có thì ưu tiên cung cấp cho nhà hàng Hồng Kỳ. Giá tính 1 đồng 3. 1 đồng 3 một cân. Miên Miên, đợi bán hết đợt cá này, trong tay chúng ta chắc cũng có được 3.000 đồng. Đến lúc đó, chúng ta xây 3 gian nhà gạch xanh lợp ngói sáng sủa. Vợ của Lục Bình Anh phải được ở nơi tốt hơn bất kỳ ai. Em không muốn. Hả? Không muốn sao Miên Miên? Nhà đất này ẩm thấp, mùa đông còn lùa gió. Thân thể em mảnh mai. Ở đây anh sót lắm. Em nói là em không muốn xây nhà ở trong thôn. Chồng ơi, chúng ta lên huyện mua nhà đi. Hộ khẩu thành phố chắc là không làm được đâu. Hơn nữa nhà trên huyện đều là của nhà nước. Chúng ta dù có tiền người ta cũng không bán. Chồng à, anh nghe em nói này. Chúng ta không đi mua nhà lầu của nhà nước. Chúng ta đi mua kiểu sân vườn nhỏ của tư nhân ấy. Trên thành phố chỉ cần vặn vòi nước là có nước nóng. Bật công tắc là đèn sáng trưng. Chồng à, anh nỡ lòng nào nhìn em mùa đông lạnh run bần bật. Run cầm cập đi ngồi hố xí sao? Không được, vợ là tiên nữ. Sao có thể chịu khổ như vậy chứ? Chỉ cần có người dám bán, dù có phải đập nồi bán sắt anh cũng mua cho em. Chồng ơi, anh tốt quá. Sáng sớm ngày hôm sau, trời vừa tờ mờ sáng, nhị cậu tử thở hổn hển chạy đến. Anh ơi! Chị ơi, có chuyện lớn rồi. Có chuyện gì thế? Trời sập thì có người cao hơn chống đỡ. Chú cuống lên cái gì? Anh ơi, đám vịt đó không phải là phát điên rồi chứ? Là đẻ trứng rồi, trứng dài khắp nơi, em nhặt không xuể luôn. Vịt giống mới mua về có 10 mấy ngày mà đã đẻ trứng rồi. Cái này cũng gọi là khoa học sao? Nhưng mà cá giống 10 mấy ngày còn lớn được đến 2-3 cân. Vịt 10 mấy ngày đẻ trứng chắc cũng rất hợp lý thôi. Đi xem thử. Chăn nuôi khoa học mà vợ nói của Nhiên lợi hại. Tuy trứng vịt không đáng giá bằng trứng gà, nhưng hơn 100 con vịt ngày nào cũng đẻ.
Số lượng cũng rất đáng kể. Đám vịt này đẻ trứng nhanh thật đấy. Con đẻ nhiều như vậy mỗi ngày. Anh ơi, nhiều trứng thế này thì tính sao? Trời nóng thế này không để lâu được, 2-3 ngày là bị hỏng ngay. Nếu trở ra cung tiêu xạ bán, người ta cùng lắm chỉ thu vài chục quả, chỗ còn lại chắc thối rữa trong tay mất. Miên Miên, hay là để anh đạp xe lên huyện một chuyến. Bán được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Thật sự không được thì muối thành trứng vịt muối. Không cần vội, trứng vịt muối không bán được giá cao. Trứng vịt muối phải muối cả tháng. Chậm quá, chúng ta không làm trứng vịt muối, làm trứng bách thảo. Em biết làm sao? Tất nhiên rồi, trong sách có viết mà. Em cần vơi sống, cho bếp, soda, muối hạt và loại trà rẻ tiền nhất. Chồng đi mua nguyên liệu đi. Nhị cầu tử, em đi đun nước pha trà, càng đặc càng tốt. Trong sân nhỏ bận rộn tưng bừng. Giang Miên nhân lúc hai người không chú ý, búng tay một cái, một giọt chất lỏng trong suốt rơi vào bùn nhão. Hệ thống thông báo, chất xúc tác mạnh đã có hiệu lực. Dự kiến chu kỳ lên men rút ngắn còn 72 giờ. Tỷ lệ thành phẩm 100%. Hương vị tối ưu thêm 50%. Trứng vịt ngon lành không mang đi bán, lại đi bọc một lớp bùn nhão. Lần này chắc chắn là thổi lên cho xem. Lại là con mụ Giang Miên kia đang giở quẻ rồi. Tô thanh niên tri thức, cô kéo tôi làm gì? Chị dâu Lâm, giờ chị xông vào đó. Ngoài việc bị Lục Bình tác động vật lý ra thì còn có ích gì? Chị có biết Giang Miên bọn họ đang làm gì không? Có tí tiền là bắt đầu làm trò. Trứng vịt tốt như vậy không bán, cứ phải bọc bùn nhão. Thế này không phải ngu thì là gì? Đây đều là tiền của nhà họ Lục tôi đấy. Thiếu hiểu biết quá. Thứ Giang Miên làm gọi là trứng bách thảo. Thứ này nếu làm không khéo, ăn vào là thành thuốc độc nát ruột nát gan đấy. Thuốc độc, làm trứng bách thảo bắt buộc phải cho bột hoàng đan. Có độc tính cực mạnh, ăn vào bụng nhẹ thì nát ruột, nặng thì biến thành kẻ ngốc. Cô ta muốn lấy mạng cả làng để đổi lấy tiền đấy. Bỏ độc hại người, đây chính là tội lớn, bị bắt đi bay màu đấy. Vậy chúng ta đi tố cáo đi. Chỉ tố cáo thôi thì không có tác dụng, nói xung ai tin. Đã làm thì phải làm cho lớn chuyện, khiến cô ta vĩnh viễn không ngóc đầu lên được. Chị đi tìm em trai của Giang Miên là Giang Long ấy. Chị nói thế này, để cái thằng lưu manh Giang Long đó đến quậy, đợi bọn họ bị bắt đi rồi. Đồ đạc nhà họ Lục sao có thể để người ngoài cướp mất được. Tô thanh niên trí thức, vẫn là cô có học thức. Tôi đi ngay đây. Đi. Lần trước cũng là chị xúi dại tôi đi đòi tiền. Kết quả bị hai con ngỗng điên đuổi cho chạy khắp nửa cái làng. Giang Long, lần này là phú quý từ trên trời rơi xuống đấy. Chị gái Giang Miên của cậu thực sự phát tài rồi. Trong ao cá sau núi có mấy trăm con cá béo, còn có hơn 100 con vịt đang đẻ trứng. Một ngày đẻ 100 quả trứng, đổi thành đại đoàn kết. Đủ cho cậu xây 3 gian nhà ngói lớn, đủ cho cậu cưới được vợ thành phố đấy. Nói thì dễ nghe lắm, thằng Lục Bình đó mắt cứ như lửa đốt ấy. Cộng thêm hai con ngỗng điên trong cửa kia nữa. Tôi không đi, muốn đi thì bà tự đi mà đi. Cậu sợ cái gì chứ? Lục Bình chỉ là con châu chấu sau mùa thu thôi, không nhảy nhót được mấy ngày nữa đâu. Cậu nghe tôi nói này. Có lý đấy. Đợi bọn họ vào trong đó rồi, tài sản sẽ là của tôi. Làm luôn, lần trước dám để ngỗng cắn lão tử, lần này phải để nó vào trong đó mà ăn cơm tù. Hệ thống thông báo, chất xúc tác mạnh đã hết hiệu lực. Trứng bách thảo cực phẩm không chỉ đã lên men hoàn tất. Chồng ơi, mở hũ. Tất cả không được cử động. Thư ký Vương, chính là bọn họ. Ai dám bước tới một bước nữa? Lục Đình, anh còn ngang ngược cái gì? Các người làm trứng vịt độc hại người. Hôm nay Chi Thư Vương đến đây để bắt các người lên công xã. Trứng vịt độc. Chi Thư, ngài xem chính là cái hũ này đây. Bọn họ đem trứng vịt tốt lành trộn với vôi, trộn cùng một chỗ, bên trong chắc chắn đã bỏ loại thuốc độc không thể để ai biết. Lục Đình, Giang Miên, có quần chúng tố cáo đích danh. Các người lợi dụng hóa chất để sản xuất thực phẩm có độc, ý đồ tác động mạng người để lấy tiền. Đây là trọng tội phải bị bay màu đấy. Chi Thư, chúng tôi tự muối ít trứng vịt, sao lại thành hại mạng người rồi? Cô muối chính là thuốc độc. Cái đồ đàn bà phá ra chi từ lòng dạ đen tối nhà cô. Chi Thư Vương, thưa bà con lối xóm, tôi với tư cách là một thanh niên trí thức có học, phải đứng ra nói một câu công bằng. Sản xuất trứng bách thảo trong công nghệ truyền thống bắt buộc phải cho một lượng lớn bột hoàng đan. Tên hóa học gọi là axit trì, có độc tính cực mạnh. Giang Miên bọn họ vì muốn trứng vịt muối xong trong 3 ngày, chắc chắn là đã cho lượng lớn bột hoàng đan trái quy định. Thứ này nếu mang ra ngoài bán, không chỉ là đầu cơ đào bả, mà là bỏ độc quy mô lớn. Trời ơi, bị nhiễm độc trì, thế chẳng phải là sẽ hẹo người sao? Cô Tô thanh niên trí thức là người có học hiểu biết khoa học, chắc chắn sẽ không nói bừa đâu.
Nhà chú hai họ Lục này đúng là quá thất đức rồi. Bắt lấy, phải bắt lấy đưa lên công xã. Cái loại lòng dạ đen tối này đáng lẽ phải bị bay màu.